mọi người, lại là Thảo cùng với những câu chuyện tâm linh đây. Nếu như mọi người là tín đồ của những câu chuyện tâm linh thì chắc hẳn không ít lần mình đã nghe thấy những câu chuyện tâm linh liên quan đến trường học hoặc ký túc xá hoặc là ở bệnh viện rồi, đúng không ạ? Và lý do tại sao lại có quá nhiều những câu chuyện tâm linh ở những cái địa điểm trên như vậy? Cái lý do là bởi vì ngày xưa những cái khu đất đó là những cái khu nghĩa địa nè, hoặc là ở thời chiến tranh á, thì thông thường là một cái hố chôn tập thể. Sau này á, được lấy hài cốt lên hết rồi, sau đó thì được san bằng và xây dựng ở đó những cái trường học hoặc là những cái bệnh viện nè. Chính vì vậy có rất là nhiều những cái câu chuyện tâm linh ở những cái địa điểm này, nó là như thế. Và ở tập lần này cũng sẽ lại là một câu chuyện tâm linh nữa ở một cái ngôi trường nội trú. Tuy nhiên, đây là một câu chuyện tâm linh có thật. Thảo nhận được qua email lethiễuthảo1609@gmail.com của em với một anh có tên chữ cái đầu là H gửi về. Và khi mà anh này chứng kiến những cái sự việc đó xảy ra với chính bản thân anh ấy thì anh ấy cảm thấy rất là sửng sốt. Và ở thời điểm đó anh ấy cũng nghĩ, ủa có khi nào đó là ảo giác của bản thân mình hay không ta? Tuy nhiên sau đó thì những cái người bạn mà cùng anh ấy trải qua những cái năm tháng phổ thông ở cái trường nội trú này nè, thì họ cũng gặp những cái sự việc kỳ lạ y hệt như anh ấy luôn. Thì lúc này chắc chắn có thể khẳng định rằng là đó chẳng phải là ảo giác nữa rồi, mà đó là sự thật nha. Ok, trước khi vào nội dung chính của video ngày hôm nay, hoan hỷ là lần đầu tiên xem video của em, vui lòng nhấn like, chia sẻ. Nếu như mọi người lần đầu tiên xem video á, mọi người hãy nhấn vào nút đăng ký kênh, nhấn cái chuông bên cạnh để nhận thông báo khi Thảo ra video mới nhất nha. Khi mà anh này còn nhỏ, vào khoảng thời gian mà anh này học cấp 1 á, thì anh ấy được học ở một cái ngôi trường gần nhà, cho nên ba mẹ rất là thuận tiện trong cái việc đưa đón anh ấy đi học. Lên đến cấp 2, mặc dù trường học nó hơi xa một chút xíu, nhưng lúc bấy giờ anh ấy cũng có thể tự chạy xe đi học được rồi. Tuy nhiên lên đến năm phổ thông á, thì trường học lại rất là xa nhà, cũng phải hơn 30-40 cây số lận. Cho nên bắt buộc lúc bấy giờ ba mẹ anh ấy mới đăng ký cho anh ấy học ở một cái ngôi trường nội trú. Với bản thân của anh ấy lúc bấy giờ thì thú thật, anh ấy không có thích cái môi trường nội trú đó. Cái lý do là bởi vì anh ấy sợ bản thân mình không có quen với một cái môi trường xa lạ như vậy, liệu mình có thích nghi hay không? Tuy nhiên ở thời điểm lúc bấy giờ thì có lẽ không còn sự lựa chọn nữa rồi, cho nên anh ấy cũng nghe theo lời ba mẹ để mà đến cái ngôi trường nội trú kia. Sau khi mà ba mẹ anh này làm thủ tục cho anh ấy nhập học á, vào cái ngày đầu tiên mà anh ấy bước chân vào trường á, thì anh ấy cũng có làm quen với một vài người bạn khác nữa. Cả nhóm mới rủ nhau đi vòng vòng xung quanh trường á, để tìm hiểu cái môi trường xung quanh, cũng như là tìm hiểu về cái cơ sở vật chất của cái ngôi trường mà mình sắp phải theo học những cái năm tháng phổ thông ở đây. Sau khi nhập học được vài ngày thì mọi chuyện cũng khá là bình thường thôi, không có gì lạ cả. Anh H này có một thói quen là anh ấy hay lên lớp để mà làm bài tập thay vì làm bài tập trước ở nhà. Ngày hôm đó cũng như mọi ngày thôi, anh ấy cũng đến lớp rất là sớm để mà làm bài tập. Tuy nhiên do bài tập ngày hôm đó ít, cho nên anh ấy đã hoàn thành xong rất là sớm. Và đến cái tiết học chính thì cũng còn một khoảng thời gian rất là lâu, cho nên anh ta mới rủ thêm một cái người bạn khác của mình nữa, cùng nhau đạp xe đạp vòng vòng xung quanh trường. Khi mà hai người này đang đạp xe thì bỗng dưng trời đổ mưa mọi người ạ. Nhưng cũng chỉ là mưa phùn nhẹ mà thôi.
Cho nên cái anh bạn ngồi phía sau á mới lấy ra một cái chiếc ô để che cho cả hai. Anh H vẫn cứ chạy xe về phía trước thôi. Và khi mà anh này chạy xe ra ngoài cái khuôn viên ở phía sau trường á, thì anh ấy thấy có một cái cửa sau ở trường mình. Và gần cái cửa sau đó đó, thì anh ấy thấy có một cái người bạn học. Và trên tay cái người bạn học này có cầm một cái cây ô màu đen, cây dù á mọi người. Tuy nhiên nếu như mà nói về cái cây ô này á, thời điểm lúc bấy giờ thì thật sự nếu như những cái cây dù màu đen á thì cũng được sử dụng khá là phổ biến thôi. Nhưng cái điều đáng nói ở đây là cây ô này trông nó khá là cũ kỹ và kiểu như nó cũng khá là lâu đời luôn á. Là bởi vì đây là một cái cây dù nó giống như trong những cái bộ phim cổ trang á, mà những cái người thợ sau khi đã làm khung xong rồi thì người ta sử dụng cái giấy dầu thô á mọi người. Người ta sẽ dán vào trong cái khung sẵn đó, y hệt những cái dù cổ trang ngày xưa luôn á, không khác gì hết. Và đến khi hai cái người này nè nhìn vào cái bộ đồ của cái bạn học kia đang mặc á, thì họ bỗng cảm giác rất kỳ lạ quá. Là bởi vì cái người bạn học này đang mặc trên người là một cái bộ đồ đồng phục học sinh rất là cũ kỹ luôn á. Anh H nhớ là ngày xưa khi mà anh ấy học cấp 1 á, thì cái bộ đồ học sinh này nè, vào khoảng thời gian đó cũng đã ngưng không có sử dụng nữa và đã chuyển sang cái mẫu khác rồi. Đến thời điểm hiện tại cũng đã ít nhất 7-8 năm gì đó, thì không thể nào bây giờ lại có người mà mặc cái bộ đồ này. Tuy nhiên lúc bấy giờ thì anh H cùng với bạn của mình á cũng chỉ nghĩ chắc có lẽ cái bạn học này bị cái vấn đề thần kinh gì đó, cho nên mới mặc như vậy thôi. Và bất giác thì cái cậu bạn học sinh đó bắt đầu đi chậm rãi về phía cửa sau của trường. Anh H mới quay lại nói với bạn mình rằng là: Ê mày, ủa bạn học đó không lẽ nó định trốn học hả ta? Ủa mà cửa sau của trường đang trong giờ học, không lẽ mở hả ta? Hay cái người bạn học đó bẻ khóa? Sau khi nói như vậy á, thì cả hai người bạn này, cả anh H và bạn của anh ấy á, nhìn về phía cái cậu bạn học sinh kia, thì hai người này bỗng phát hiện: Ủa sao cái người bạn đó đang đi nhưng lại không thấy chân vậy ta? Cả hai đều hoảng hốt. Và có điều làm cho họ ngạc nhiên hơn nữa, đó chính là đột nhiên cái người bạn học này biến mất, hoàn toàn không để lại một chút dấu vết gì hết nha. Lúc bấy giờ cả hai cảm thấy hoang mang tột độ và nghĩ trong lòng: chết rồi, không lẽ gặp ma hả ta? Nhưng không thể nào như vậy được. Đang là ban ngày, người thì đông đúc, dương khí cực mạnh, thì làm sao có thể có ma được? Không thể nào. Sau đó thì hai cái người bạn này cũng quay trở về lớp, thì kể cho một vài người bạn khác nghe nữa. Thì đồng thanh những người bạn khác mới nói: Ủa, hai đứa bay có nhầm lẫn gì không? Trường của mình làm gì có cửa sau, chỉ có một cái cửa chính duy nhất là cái cổng vào mà thôi. Anh H và bạn của anh ấy không có tin mọi người, sợ bạn bè giỡn á, cho nên cả hai vội chạy ra phía sau ở cái nơi mà mình mới vừa gặp cái cậu bạn lúc nãy á. Thì lúc bấy giờ cả hai hốt hoảng, sửng sốt thật sự. Bởi vì cái cửa sau lúc nãy mà hai người thấy bây giờ tự dưng nó không còn nữa, thay vào đó là một cái bức tường cao thẳng tắp, và không hề có một cái dấu hiệu đã có cái cửa sau gì ở phía sau này hết cả nha.
Lúc bấy giờ cả hai run rẩy, cũng biết được rằng là mình đã gặp ma rồi. Tuy nhiên đây cũng chỉ là một cái câu chuyện mới bắt đầu cho một chuỗi những cái sự việc lạ xảy đến với anh H mà thôi. Bởi vì tiếp theo sau đây là những cái sự việc vô cùng kinh khủng mà anh ấy gặp phải trong cái khu kiến trúc xá mà anh cùng với những cái người bạn mình ở trong đó. Cái ngày đầu tiên khi mà anh H này đi đến kiến trúc xá đó đó, thì anh ấy thấy sao cái khu kiến trúc xá này nhìn nó quá cũ kỹ, nó rất là kiểu như không có được sạch sẽ, nhìn kiểu nó bẩn bẩn làm sao á. Hơn nữa những cái vách tường á dường như cũng đã rất là nhiều năm rồi, tại vì anh ấy thấy có rất là nhiều chỗ bị hư hỏng rồi á mọi người. Nhưng mà có một điều rất là buồn cười rằng là ở ngoài cái cổng của khu ký túc xá này á, nhà trường lại ghi 4 chữ rất là to trên đó. Đó chính là căn hộ hoàn hảo. Anh ấy nghĩ, trời ạ, cái khu này mà gọi là căn hộ hoàn hảo, có nhầm lẫn gì không ta? Nhìn nó rất là cũ kỹ và tồi tàn luôn á. Nó không bằng một cái ngôi nhà thô chưa được hoàn thiện nữa. Vậy thì nó hoàn hảo ở chỗ nào trời? Tuy nhiên nói là nói như vậy thôi, nhưng mà họ cũng được ba mẹ họ gửi vào ngôi trường này để mà học rồi, cho nên thật sự không có một cái sự lựa chọn nào ở đây cả, mà phải chấp nhận thực tại để mà ở lại tiếp tục cái việc học. Sau khi mọi người vào đây ở thì lại có thêm một cái vấn đề phát sinh nữa. Đó chính là có một cái mùi hôi thối kinh khủng phát ra từ cái nhà vệ sinh ở gần đó đó. Mặc dù anh H cùng với những cái người bạn của mình cũng đến đó để tìm nguồn gốc của cái mùi hôi thối này. Tuy nhiên khi mà họ tìm xung quanh đó, thì thật sự không có tìm ra được cái nguồn gốc của cái mùi hôi thối này nó bốc ra từ đâu cả. Thế là họ mới tìm một cái cánh cửa để mà đậy kín cái khu vực nhà vệ sinh này lại, để nó giảm cái mùi hôi thôi, chứ cũng không thể nào mà khắc phục được hoàn toàn hết cả. Và cũng chính vì cái điều kiện sống nó không có được ổn như vậy á, cho nên không bao lâu sau á, thì những người bạn của anh này á, và ngay cả anh H luôn, thì nước da ngay một xấu đi, nó sạm đi rất là nhiều. Chẳng những như thế á, có người còn bị thâm quầng mắt rất là nặng luôn. Cái lý do ở đây là bởi vì họ bị mất ngủ thường xuyên nha. Tại vì vào lúc nửa đêm, lúc nào cũng có tiếng gõ cửa rất mạnh. Ban đầu thì họ nghĩ, ủa có khi nào có một ai đó bày trò để mà chọc phá bọn mình hay không? Và sau quá nhiều ngày bị quấy rầy như vậy á, họ ngủ không được, cho nên họ mới quyết định thức để canh, quyết tâm bắt cho bằng được cái người mà ghi ra cái sự việc đó. Đêm hôm đó thì cả nhóm thức đến nửa đêm, thì quả nhiên lại có tiếng gõ cửa nữa mọi người ạ. Sau khi mà nghe cái tiếng gõ cửa đó thì cả nhóm mở cửa ùa ra ngoài để tìm xem có ai không. Nhưng lạ thay, chẳng có một ai cả. Lúc bấy giờ đột nhiên họ lại nghe thấy bên cạnh họ có tiếng gõ cửa rất mạnh. Cả đám hoảng hồn chạy vội vào phòng, đóng cửa lại, trùm chăn kín mít, không dám ló đầu ra ngoài luôn.
Thì những người bạn này lúc đó họ chỉ nghĩ chắc có lẽ có một nhóm nào đó hợp tác với nhau để mà làm lên những cái sự việc kinh khủng này mà thôi. Tuy nhiên đối với bản thân anh H và bạn của anh ấy đã chứng kiến thấy một cái cậu bạn mặc trên người cái bộ đồ đồng phục học sinh cũ á, cùng với cái ô màu đen kia, thì hai người này biết cái chuyện này nó không có đơn giản như vậy đâu. Sau một tuần thì do cái chân của anh H á, bị thương, bị trật chân á, và ở cái ký túc xá này nè, khi mà học sinh ngủ á, thì ngủ bằng giường đôi á, kiểu có hai cái giường xếp lên nhau mọi người. Và cái giường đôi đó nó cũng khá là cao luôn, cũng phải gần 2 mét nha. Anh H này thông thường á, anh ấy sẽ ngủ ở cái giường phía trên á. Tuy nhiên do cái chân của mình bị thương cho nên anh ấy đổi vị trí với bạn mình, tạm thời ngủ ở giường dưới. Và quả thật khi mà anh này ngủ ở cái giường dưới thì anh ấy cảm giác là nó thuận tiện hơn cho cái việc sinh hoạt của mình rất là nhiều luôn á. Anh H này không biết từ bao giờ có một cái thói quen rằng là anh ấy hay giật mình dậy vào lúc 4-5 giờ sáng á, để mà đi uống nước nha. Ngày hôm đó cũng như mọi ngày thôi, anh này cũng giật mình tỉnh giấc vào lúc 4 giờ sáng. Tuy nhiên cái ngày hôm đó sao bầu trời có vẻ u ám đến lạ thường. Trời tối tăm lắm mọi người, mặc dù lúc đó cũng đã 4 giờ sáng rồi. Thì anh ấy cũng giật mình tỉnh giấc, đứng dậy, đi ra phía đầu giường, lấy một cái ly, rót nước vào đó, quay trở lại giường của mình, ngồi xuống, vừa định uống nước. Thì anh ấy nhìn qua cái giường đối diện với mình á, anh ấy thấy có một cái cậu bạn đang ngồi ở đó. Và trong dáng vẻ, cậu bạn này khá là cao ráo luôn á. Bởi vì nếu như cái cậu này mà ngồi thẳng lưng lên á, thì cái đầu của cậu ấy có thể đụng lên tầng trên luôn á. Và do ngày hôm đó ánh sáng khá là tối cho nên anh này không có nhìn thấy rõ cái gương mặt của cái cậu bạn này. Thì lúc bấy giờ đột nhiên cái cậu bạn đó đứng dậy. Đúng thật, cái cậu bạn này khá là cao. Khi mà đứng dậy á, thì cậu ấy cao hơn cái giường tầng trên đó, cũng khoảng một cái đầu luôn nha. Và bất ngờ thì cái người đó quay lưng, chậm rãi bước đi. Lúc đầu khi mình nhìn cái cậu bạn này, anh ấy nghĩ ủa sao bây giờ còn có người mặc cái bộ đồ học sinh cũ như vậy ta? Không lẽ đó là sở thích của cái người này chăng? Và khi mà thấy cái cậu này quay lưng để đi á, thì anh ấy mới hỏi bạn mình á: ê mày, sao mày dậy sớm vậy? Đi toilet hả? Nhưng mặc cho anh ấy hỏi thì cái người bạn này không hề quan tâm hay là trả lời lại anh ấy cả. Vẫn cứ quay lưng chậm rãi mà bước về phía cửa phòng mà thôi. Nhưng mà anh H này lại cảm giác được rằng là ủa sao cái người bạn này nó đi lại không nghe tiếng bước chân vậy ta? Lúc bây giờ anh ấy chợt nhớ đến cái người học sinh mà anh ấy gặp ở phía sau trường á. Anh ấy mới nói: ủa sao cái thằng bạn này cùng với cái bộ đồ học sinh cũ kia nó lại giống với cái người cùng với cái bộ đồ học sinh cũ ấy, trên tay cầm một cái ô màu đen được làm bằng giấy thô dầu mà mình thấy ở sân sau vậy ta? Chết rồi, hay mình gặp phải ma nữa rồi ta? Đang suy nghĩ như vậy thì bất giác anh ấy nhìn ra hướng cửa. Thì lúc bấy giờ cái cậu bạn đó đã biến đâu mất rồi mọi người. Anh ấy
vội chạy ra cái cửa để mà xem. Thì lạ thay, cánh cửa lúc bây giờ vẫn đang được đóng rất là chặt luôn, và hoàn toàn không hề có một cái dấu hiệu nào mà vừa mới được mở cả. Hơn nữa, trên cái cánh cửa này vẫn còn đang khóa, không có cái dấu tích gì vừa mới được mở khóa hết á. Anh ấy bần thần quay trở về giường, ngồi nhìn ra cửa sổ suy nghĩ. Và bất giác lúc này, anh ấy thấy ở ngoài cửa sổ á, có một cái đôi mắt, nó không hề có con ngươi luôn, nó đen thui, đang nhìn chăm chăm vào mặt anh ta. Và cái khoảnh khắc mà hai đôi mắt này nó va phải nhau á, khiến cho anh này sửng sốt, tay chân run rẩy, ngã xuống giường, kêu lên thất thanh. Lúc bấy giờ những cái người bạn trong phòng, họ cũng nghe thấy cái tiếng động lớn như vậy á, thì họ tỉnh dậy đi đến đỡ anh ta, và họ hỏi: có chuyện gì xảy ra với mày vậy? Sao mày la như vậy? Tuy nhiên anh Hắc lúc bây giờ không có nói được nên lời luôn á. Cái tay của anh ấy vẫn chỉ về hướng cửa sổ, bởi vì trước mặt anh ấy ở ngoài cửa sổ lúc bấy giờ là một cái gương mặt nhăn nhó, đầy máu, với một cái vẻ thách thức chế nhạo anh ấy, khiến cho anh ấy hoảng sợ, không nói được nên lời. Nhưng có một sự việc rất là lạ, rằng là chỉ có một mình anh ấy thời điểm lúc bấy giờ thấy cái sự việc kinh khủng như vậy. Còn những cái người bạn của anh ấy nhìn ra cửa sổ thì hoàn toàn không có thấy bất kỳ một cái gì lạ hết cả nha. Sau cái sự việc đó thì anh ấy cũng về nhà, xin phép ba mẹ của mình cố gắng năn nỉ họ để họ chuyển anh ấy qua cái trường khác để mà học. Thì mặc cho ba mẹ hỏi cái lý do như thế nào, anh ấy cũng không có nói. Là bởi vì anh ấy biết người lớn sẽ không bao giờ tin những cái chuyện như thế này, cho nên anh ấy cũng giấu kín trong lòng và không có nói cho cha mẹ mình biết. Sau khi mà chuyển sang một cái ngôi trường khác để học tốt nghiệp phổ thông, và những cái năm tháng mà anh ấy đi học đại học á, có lần anh ấy cũng ghé thăm cái thầy cô ở cái ngôi trường nội trú cũ mà anh ấy học á. Lúc bấy giờ thì anh ấy cũng được những cái thầy cô ở đây cho biết một vài những cái thông tin á. Thì những cái sự việc kỳ lạ kia cũng đã có câu trả lời. Thì ra cái trường nội trú kia trước đây là một cái bệnh viện cũ nha mọi người. Và cái khu ký túc xá mà anh ấy cùng với những cái người bạn mình ở á, ngày xưa là nhà xác của bệnh viện đó. Tuy nhiên chỉ có một điều anh ấy không có hiểu được là tại sao lại có cái cậu học sinh cùng với cái bộ đồng phục cũ kia lại xuất hiện ở trong trường này. Anh H cũng có nói chắc có lẽ là do một mối liên hệ chặt chẽ nào đó giữa cái người học sinh với cái bộ đồng phục cũ đó, có liên quan chặt chẽ với cái nhà xác của bệnh viện này, cho nên mới khiến cho anh ấy thấy nhiều lần như vậy. Và sau này ở một cái chuyến đi công tác của anh ấy, vô tình anh ấy đi ngang qua cái trường nội trú của mình, thì anh ấy cũng thấy cái ngôi trường này hiện tại cũng đã được san lấp, và cái nhà xác kia hay là cái khu ký túc xá ngày xưa mà anh ấy ở cũng đã không còn nữa rồi. Ok, và đó là câu chuyện ngày hôm nay mà Thảo muốn chia sẻ với mọi người. Nếu như mọi người có câu chuyện nào của riêng mình, mọi người muốn Thảo chia sẻ nữa, vui lòng gửi vào email lethìathảo1609a@gmail.com. Xem video này hoan hỷ cho Thảo một lần like, chia sẻ. Nếu như chưa đăng ký kênh hoặc là lần đầu tiên xem video của em, vui lòng nhấn vào nút đăng ký kênh, nhấn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo khi Thảo ra video mới nhất nha. Và Thảo rất cảm ơn mọi người vì đã dành thời gian xem đến hết clip. Và bây giờ thì Thảo xin nói lời chào thân ái. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tâm linh tiếp theo. Bye bye!
Đừng quên nhấn like video và hãy nhấn đăng ký kênh nếu như mọi người chưa đăng ký để đón xem những video mới nhất của Tâm Thảo nhé. Còn bây giờ xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào.